Ok, xin chào các bác nhé. Hôm nay Babylon Laser chuyển giao công nghệ máy cắt laser 1m6 x 1m2 đầu nhá. Làm về quà tặng deco nhá, vừa cắt vừa khắc anh em nhé. Khi anh em mua máy thì bên Babylon sẽ hướng dẫn chuyển giao công nghệ nhá. Ok, đã xong. Xem thành phẩm của em đã cắt đứt chưa? Wow, quá tuyệt vời, vừa cắt vừa khắc nha. Đấy, tuyệt vời ông mặt trời. Ok. Đúng không mặt trời thật. Ok, quá tuyệt vời luôn. Máy được chuyển giao công nghệ về khu vực Long Biên nhá. Đây là đường Ngô Gia Tự anh em ạ, Long Biên.